Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái công thức rất là đặc biệt luôn. Mình có thể áp dụng được cho món bánh ướt, bánh cuốn nóng hay là bánh túm của miền Tây. Một món bánh rất là ngon luôn, mà mình thấy cái công thức này ra cái bánh nó ngon giống như cái vị gạo xay truyền thống ngày xưa vậy đó. Mà không có cần dùng đến nồi hơi luôn. Mình chỉ cần tráng cấp tốc bằng chảo thôi mà cũng có bánh ngon y như cái vị xưa. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là 200g bột gạo. Thì nếu mà có cái loại bột gạo lọc thì các bạn dùng, còn không thì mình dùng tinh bột gạo loại mịn nha. 50g bột năng. Còn bên đây là mình dùng 100g bột khoai tây. Bột khoai tây sẽ giúp cho cái bánh của mình nó dẻo dai mềm. Đây là cái bột khoai tây mình dùng nè. Còn nếu mà các bạn không có tìm được cái bột khoai tây thì mình cũng có thể thay thế bằng 100g bột bắp cũng được luôn ha. Rồi bây giờ pha bột nè, mình sẽ cho hết lần lượt 3 loại bột vô trong thau. Tổng 3 loại bột mình dùng là 350g á. Cái phần muối thì mình để lại nha, chút cho vô sau. Và với 350g bột mình sẽ dùng ở đây 800ml nước. Các bạn có thể nhân lên tổng lượng bột nhân cho 2.3 lượng nước là được nha. Là cái bánh của mình mềm dai ngon á. Khuấy bột cho tan. Thì cái phần bột các bạn khuấy cho tan xong rồi mình để 1 tiếng đồng hồ cho bột nó nghỉ. Quay qua đây thì mình chuẩn bị đến phần nhân. Nhân ở đây mình có cái củ sắn gọt sạch phần vỏ. Nửa cái củ hành tây trắng nha. Bên đây thì là hành lá, ngò rí nè. Mình dùng thêm vài cái tay nấm mèo ngâm nước cho nó nở mềm để chút mình sắc cho nó nhanh. Nửa cái củ cà rốt nhỏ thôi. Rồi bây giờ sắc lát cái củ sắn, các bạn sắc cho nó mỏng mỏng ra. Rồi mình sẽ cắt sợi lại. Củ sắn thì giúp cho nhân của mình nó ngọt ngon. Sắc hạt lựu cho nó nhỏ nhỏ đều đều thì vô trong nhân nó sẽ chín đều và nó ngon. Cà rốt thì giúp cho nó có màu đẹp nè. Các bạn không thích thì mình bỏ qua cà rốt cũng được nữa. Nếu cho vô thì mình cũng sắc cho nó đều cùng với củ sắn luôn. Củ hành tây trắng mình sẽ dùng nửa củ, còn nếu mà củ nhỏ thì các bạn dùng nguyên củ. Mình sắc vậy cho nó nhanh nha. Xong rồi cái cắt lại hạt lựu. Nấm mèo thì cho nó thơm và nó giòn nữa, ăn vô nó sực sực ngon hơn. Cũng băm nó lại cho nó nhuyễn nhuyễn ra. Rồi để qua một bên. Hành lá và ngò rí cho nó thơm nhân. Mình cũng sắc nhỏ nhỏ ra. Sắc xong hết thì mình để qua một bên. Mình dùng ở đây là 300g thịt nạc. Mình dùng cái loại thịt vai heo xay ra cho nó nhỏ nhỏ. Rồi bây giờ đi xào nhân. Trước hết thì các bạn cho dầu nóng rồi mình xào cái củ hành tây cho nó dậy mùi lên. Xong rồi mình hãy lấy thịt cho vô xào nha. Mình xào ở lửa lớn giúp cho thịt nó không có bị ra nước mà nó săn lại. Phần thịt đã săn thơm rồi nè. Bây giờ các bạn sẽ lấy phần củ sắn và cà rốt mình cho vô xào. Mình sẽ cho hết vô. Rồi cái lúc này các bạn để cho nhân không ra nước thì mình để lửa lớn luôn. Còn nếu mà các bạn để cho nó chín mềm thì mình hạ lửa lại vừa vừa thôi. Rồi tiếp theo là nấm mèo nè, cho vô luôn. Còn thích ăn giòn giòn thì mình xào vừa chín tới. Mình sẽ nêm vào trong này muỗng canh hạt nêm, muỗng canh đường, muỗng canh dầu hào. Rồi xào đều lên cho gia vị nó thấm đều vô trong nhân nha. Thì mình ăn cho nó giòn giòn thì mình xào vừa chín tới thôi à. Cuối cùng là mình sẽ cho hành lá và ngò rí vô. Nếu thích thêm tiêu xay thì các bạn cho thêm một ít tiêu xay nữa. Rồi cái mình xóc đều, mình tắt bếp. Rồi để phần nhân bên. Quay trở lại phần bột mình để yên 1 tiếng đồng hồ. Bây giờ các bạn sẽ chắc hết cái phần nước trong ở trên mình bỏ đi nha. Đây là cái bước tẻ bột giúp cho bánh của mình nó dai ngon mà nó không có bị hôi mùi. Rồi mình bỏ bao nhiêu thì các bạn sẽ bù lại bao nhiêu lượng nước. Lần này thì mình sẽ cho muối vô. Mình thêm muỗng canh, đây là dầu hành phi
Còn không có phi hành á, thì các bạn dùng cái dầu bình thường. Mình sẽ trộn đều lên cho bột nó đều trở lại. Rồi bây giờ đi tráng bánh nè. Quét sơn lớp dầu mỏng, làm nóng chảo trước. Các bạn sẽ khuấy đều bột rồi mình hả múc nha, để than nó bị lắng á. Mình sẽ tráng qua một lớp. Nếu thích ăn cái bánh mỏng á, thì mình tráng mỏng. Rồi đậy nắp lại cho nó có hơi, nó sẽ chín. Một cái bánh là khoảng 1 phút và là nó chín nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ úp cái bánh ra nha. Để đây mình đi tráng tiếp cái bánh khác. Mình quét dầu á, một lần thôi. Rồi cái khoảng chừng 3 đến 5 cái bánh các bạn hãy quét sơn lớp dầu nữa. Cũng đậy nắp lại. Cái bánh mà mình úp ra đây á, thì nhớ quét dầu nha. Cho nhân vô. Mình thêm nhân vô trong khi chờ cái bánh kia là các bạn cuộn lại liền nha. Rồi quay qua đây tới cái bánh này là nó chín nè, nhanh tay lắm. Mình cũng úp nó ra rồi cái tráng tiếp cái bánh khác rồi cái quay trở lại cuốn cái bánh. Cái bánh đầu tiên là mình làm bánh cuốn. Cái bánh này là mình làm cái bánh túm nè, bánh túm của miền Tây. Vừa gọn gàng mà nhìn cũng bắt mắt nữa. Còn đây là bánh ướt nè. Các bạn cuốn không lại thì nó là bánh ướt. Bánh ướt không cần nhân á. Khi ăn thì mình cho nhân lên. Vậy là mình đã hoàn thành xong 3 món bánh nè. Bánh cuốn, bánh ướt hay là bánh túm. Chỉ với một công thức pha bột thôi. Bánh cho ra có độ dai mềm mà mình để sang ngày luôn. Ăn vẫn không có bị khô cứng. Kết hợp thêm là hành phi. Ăn cùng và là nước mắm chua ngọt nha. Mình pha tỷ lệ 1 mắm 1 đường, 4 nước sôi, thêm chanh và tỏi ớt băm. Bánh có độ dai ha và trong nè. Mình kết hợp thêm cái bột khoai tây á, thì mình thấy cái bánh nó có độ mềm giống y như là cái vị gạo xay ngày xưa vậy đó, mà mình tráng bằng nồi hơi á. Khi tráng bánh xong á, bằng cái chảo mà mình cảm nhận nó có cái độ ẩm ướt nè. Bánh thì dai, không có hề bị bở. Và có thời gian nhiều á, thì các bạn nhớ thêm cái bước tẻ bột nha. Tẻ bột sẽ giúp cho bánh của mình nó ngon hơn á. Rồi bây giờ mình sẽ cho vô dĩa nè. Bánh túm, bánh cuốn hay là bánh ướt. Cắt nhỏ ra nha. Ăn cùng á, có thể thêm giá trụng nữa mà hôm nay quên mua giá rồi. Mình ăn dưa leo và rau thơm. Chan lên là nước mắm chua ngọt. Cái nước mắm này các bạn đừng có pha nó đậm quá, ăn nó không có ngon. Mình pha vừa vừa thôi, có vị mặn ngọt và chua chua. Đó, nhìn ngon quá ha. Cái bánh nó trong mà nó không hề bị bở luôn á. Rồi bây giờ mời các bạn nha. Thì mình ăn vào cái bột á, nó mềm mềm dai dai nè. Và kết hợp thêm nước mắm nữa, nó không có bị ngán. Chỉ bỏ ra ít phút là các bạn đã có cái món bánh ngon cho cả nhà cùng thưởng thức rồi. Đến đây thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Nếu như chưa đăng ký kênh thì bấm vào đăng ký và bấm vào cái chuông để nhận những video mỗi ngày xem kênh ủng hộ mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.